curl up and brown. The birds find warmer ground, and every willow finds its pillow. Waves relinquish sound. Xin chào mọi người, lại là mình Kano đây. Sau một khoảng thời gian dài, khá dài không lên vlog về chủ đề học hành đi làm, sợ mọi người quên mình là còn là sinh viên mà suốt ngày đi chơi, đi du lịch các kiểu. Thật ra là do mình lười đấy. Mọi người có còn nhớ cái vlog mình ra khoảng 1 năm rưỡi trước về 5 điều giá như mà mình viết trước khi học đại học phần 1 không ạ? Thì đây mình đã quay trở lại sau 2 năm và sẽ kể cho mọi người nghe là điều gì đã thay đổi trong vòng 2 năm đó, và mình đã khắc phục 5 điều đó như thế nào, và update tình hiện tại của mình về học hành công việc nhân dịp sắp bắt đầu một năm học mới nữa tại Đức nhé. Không dài dòng nữa, trước khi mình vào chủ đề chính thì mình sẽ update với mọi người lại một chút về bản thân mình sau 2 năm. Thì hiện tại mình đã là sinh viên năm thứ 3 Đại học Khoa học Ứng dụng Hamburg, vẫn chuyên ngành marketing, và chỉ khoảng 3 kỳ học nữa là mình tốt nghiệp rồi. Mình cũng rất là vui khi thông báo với mọi người rằng là mình cũng mới có một công việc mới tại tập đoàn Siemens Gamesa từ tháng 8, làm về digital marketing và online branding. Mình rất vui là sau tầm 1 năm và một working student thì nay mình đã được làm đúng chuyên ngành của mình. Và nhờ những trải nghiệm 2 năm tại đại học và những kinh nghiệm đi làm công ty khi đang là sinh viên đã biến cô sinh viên năm nhất ngây thơ ngờ nghệch như này trở thành một bà cô như thế này. Bạn mình ai cũng bảo là trong vòng 2 năm vừa rồi mình đã thay đổi rất là nhiều. Thế thì những điều gì đã thay đổi và điều gì đã khiến mình trưởng thành hơn, để mình đúc rút được rất là nhiều kinh nghiệm và sắp tới mình sẽ kể. Hãy đón xem nhé! Rồi, thì ở video trước đó mình có nói là mình gặp vấn đề về nghe hiểu các bạn Đức và không hòa nhập được. Giờ mình sẽ giải quyết hết 3 đầu mục của video trước luôn, đó là ngôn ngữ, sốc văn hóa và kết thân bạn bè. Thì sau khoảng gần 2 năm thì mình khẳng định với mọi người rằng ngôn ngữ giờ không phải vấn đề của mình nữa sau bao nhiêu ngày tháng ròng rã làm nhóm cùng các bạn Đức, xem phim trên Netflix, bật lồng tiếng Đức nghe 100% suốt một thời gian dài, và đi làm trong môi trường Đức, phải giao tiếp và làm việc bằng tiếng Đức. Mình cũng có một vài người bạn tốt người Đức trên trường đại học nữa, những người mà mình có thể nhắn tin hỏi về bài vở cũng như là các vấn đề trên trường. Thế nhưng họ có thể trở thành bạn thân không? Thì câu trả lời là không nha. Mình 2 năm trước đã khám phá ra được việc phân chia rạch ròi của người Đức với bạn học, bạn thân và bạn chơi. Thì sau 2 năm điều đó vẫn không thay đổi. Không quan trọng là tiếng bạn có tốt như thế nào, hòa nhập tốt như thế nào, nhưng nếu muốn ngang hàng với những người bạn thân từ cấp 3 tiểu học của họ thì khá là khó nha. Trong công ty của mình cũng thế, mọi người đối xử rất là tốt với nhau, nhưng sau khi hết giờ làm thì ai cũng có đời tư riêng của mình, và họ đều không có nhu cầu để cho các mối quan hệ trên công ty hòa lẫn vào các mối quan hệ cá nhân riêng tư. Thế nên điều đó không thay đổi thì điều gì đã thay đổi? Đó là kỳ vọng của mình. Thay vì kỳ vọng sẽ có một người bạn thân thì mình đầu tư nhiều thời gian và nâng cao chất lượng cuộc sống cá nhân của mình. Mình cũng đã hết sợ cô đơn và biết cách tận hưởng khi chỉ có một mình. Làm cuộc sống cá nhân trở nên bận rộn hơn với những điều mới, những điều hữu ích và có ý nghĩa, như đi du lịch, học thêm một kỹ năng mới, học thêm kiến thức mới, đi làm, trang trí nhà cửa, và thỉnh thoảng sẽ liên lạc với bạn bè Việt Nam và bố mẹ qua video call. Và mình cũng học cách hài lòng với cuộc sống hiện tại, hài lòng với việc có những người bạn tốt nhất định ở trên trường, ở công ty và ngoài cuộc sống. Và thay vì nỗ lực gồng ép biến họ trở thành bạn thân trong tất cả các môi trường, thì mình chấp nhận việc mỗi đối tượng sẽ chỉ xuất hiện trong một môi trường nhất định. Và mình đã học được việc phân chia private life và professional life, rạch ròi giống như người Đức vậy. Mình nghĩ đó là một điều tốt, một kỹ năng sống cần thiết cho bất cứ người lớn trưởng thành nào. Mặc dù bây giờ thỉnh thoảng mình sẽ vẫn phàn nàn về chuyện teamwork của người Đức, khi mà đa phần không chia lead mà phụ thuộc cao vào tính tự giác của từng người, nhưng giờ mình đã học được cách ứng biến khi teamwork với họ. Các bạn Đức ở lớp mình đều có một đặc điểm chung là nước đến chân mới nhảy. Thế nhưng thay vì sốt sắng và stress
thì mình đã học cách trở nên bình tĩnh, chăm chỉ nhắc nhở khéo các bạn về deadline để các bạn khỏi quên. Có một điều yên tâm là các bạn để sát mới làm deadline nhưng hiếm khi bỏ hẳn không làm nha. Tùy các trường hợp cá biệt quá không nói. Các bạn thì không thích bị nghe ra lệnh, nhưng nếu mà mình cứ thân thiện từ từ nói chuyện thì các bạn sẽ nghe. Và nếu như mà nhắc nhở không thôi, không thay đổi được tình hình thì mình hãy bắt đầu trước để làm gương. Ví dụ như là khi giáo sư từng giao cho nhóm mình làm nghiên cứu hành vi khách hàng mục tiêu của một hãng nước giặt, để từ đó đưa ra các chiến lược marketing phù hợp, thì mình sẽ chủ động đứng ra chia đầu công việc, đứa này nghiên cứu và đưa ra các đặc điểm về nhóm khách hàng mục tiêu, sau đó đưa tiếp cho đứa tiếp theo nghiên cứu về quá trình từ lúc xem xét cho đến quyết định mua của nhóm khách hàng với những đặc điểm đó. Rồi tiếp đến, đứa tiếp theo sẽ nghiên cứu về các yếu tố kích thích quyết định mua dạng physical và mental stimulation đối với nhóm khách hàng đó. Và đứa cuối cùng sẽ nghiên cứu về các phương tiện truyền thông phù hợp, dễ tiếp cận nhóm khách hàng. Rồi cả nhóm sẽ cùng nhau ngồi lại và vẽ ra kế hoạch marketing cụ thể. Sau khi chia đầu công việc, nếu như để mấy hôm mà các bạn cùng nhóm chưa bắt đầu triển khai thì mình sẽ triển khai phần việc của mình trước và sau đó sẽ gửi vào nhóm và đánh tiếng với các bạn là mình xong rồi, đợi các bạn tiếp theo triển khai. Chỉ cần như thế các bạn ý sẽ tự giác làm phần của mình. Mình đánh giá là teamwork của mình trong kỳ học vừa rồi khá là suôn sẻ. Cũng có thể là do tổ độ nên gặp được các bạn teammates tốt. Hy vọng kỳ tới mình cũng sẽ được làm nhóm với các bạn ý. I'm happy as a clam. I couldn't find these charms in any other arms. These arms that made me see this woman. My own reform, a place called home. Inside I proudly find a way to plainly see what I could. Trước đây mình có nói là các kỳ kiểm tra của trường mình rất là nặng và khó và dài. Thế nên thay vì thi hết các môn thì chúng mình sẽ trải đều nó ra thi thành nhiều đợt. Mình cũng làm như vậy suốt 2 năm học. Không giống như Việt Nam, chương trình cử nhân của trường mình có tổng cộng 210 tín chỉ, tức 30 tín chỉ một kỳ, bao gồm khoảng 9 môn học. Mình đánh giá là rất là nặng. Vì thế thay vì thi cả 9 môn, chúng mình sẽ học khoảng 5 môn một kỳ. Thậm chí các bạn Đức còn có người học 1 môn một kỳ vì họ không bị giới hạn bao nhiêu năm phải ra trường như sinh viên nước ngoài. Thế nên so với năm nhất thì bây giờ càng lên kỳ cao thì số lượng sinh viên trong một lớp càng giảm. Bây giờ mình chỉ học cùng khoảng hơn 10 người là bạn từ kỳ 1 với mình. Còn lại là toàn với các anh chị kỳ 6, kỳ 7, kỳ 8 và cũng cả với các em kỳ dưới nữa. Nói chung là mỗi kỳ học mình học với những người khác nhau hoàn toàn là một chuyện hết sức bình thường. Some days I can't get out of my bed. Some days I'm waking up on the wrong side of my head, and I got all these eyes on me, staring at me through my Một trong những screen. cách thư giãn vào cuối ngày của mình đó là đọc sách và xem phim. Mình rất thích cảm giác đắm chìm vào thế giới của một nhân vật khác, của một mảnh đời khác, của một cốt truyện khác. Khi ấy cũng là lúc mình có thể quên đi những muộn phiền của cuộc sống và tìm những niềm vui nho nhỏ và cả những nguồn cảm hứng dồi dào khá là hữu ích đối với công việc của mình hiện tại. Còn các bạn thì thế nào? Các bạn có tìm thấy những niềm vui từ việc đọc sách và xem phim hay không? Make you believe. Tell me, what do you believe?
là sau 2 năm học tập ở Hamburg, mình có thể nói là mình đã thay đổi rất là nhiều, trưởng thành hơn, trầm tính hơn, độc lập hơn và cuộc sống khép kín hơn. Bây giờ thay vì phát triển ra ngoài thì mình tập trung phát triển vào trong nhiều hơn. Vòng bạn bè của mình cũng nhỏ lại, nhưng trở nên chất lượng hơn rất là nhiều. Và mình cũng học được cách trân quý những điều mình đang có và luôn cố gắng trở thành phiên bản tốt hơn của mình. Vậy là vlog hôm nay thế là hết rồi. Đừng quên like và subscribe kênh của mình để lắng nghe những câu chuyện mới về cuộc sống ở Đức của mình. Và nếu các bạn muốn nghe thêm về điều gì, hãy để lại bình luận ở phía dưới để cho mình biết nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem đến tận đây. Chúc mọi người một ngày tốt lành và hẹn gặp lại ở một vlog khác nha. Bye bye!